Thì chị muốn cái video này chủ yếu là nó sẽ chia sẻ về cái cách mà để mình cải thiện đất trồng cho từng cái giống cây một, với lại những cái giống cây nào á sẽ cần cái đất như thế nào, chứ không chỉ là kiểu như là công thức trộn đất ra sao. Mấy cái đó chị thấy người ta làm nhiều rồi đó, kiểu vậy. Công thức đất trồng sen đá bất bại hay là công thức đất trồng sen đá mà giúp cây có thể sống sót 100%. Mấy cái này chắc là mọi người cũng nghe nhiều đúng không? Nhưng mà không có thiệt đâu mọi người. Không có thể nào mà có một cái công thức tiêu chuẩn bất bại cho cái việc trồng sen đá hết. Bởi vì cái đất trồng sen đá nó sẽ bị phụ thuộc vào nhiều yếu tố, mà trong đó có 2 yếu tố mình thấy quan trọng nhất. Đó chính là yếu tố về môi trường là 1, và yếu tố về giống cây trồng là 2. Kiểu là mọi người cứ hình dung đi, ở những cái vùng mà lạnh như là ở Đà Lạt hoặc là ở Măng Đen á, mọi người vứt đại cây á, những cái cây phổ thông kiểu gì nó cũng sống được hết trơn á. Thậm chí nha, những cái cây đó nó còn không cần có rễ nữa, mọi người cứ để nó thoáng như vậy á, nó vẫn tự mọc rễ bình thường. Có thể nó không phát triển thôi nhưng mà nó vẫn sẽ sống. Đó là với những cái giống phổ thông thôi. Còn với những cái giống cây mà nhập từ hàng Nhật chẳng hạn, thì mình vẫn phải cung cấp cho nó một cái đất trồng phù hợp thì nó mới có thể sống tốt được. Ở trong cái video này á, thì mình sẽ không có chia sẻ quá cụ thể về cái công thức trộn chung của đất trồng sen đá đâu, mà mình sẽ chia sẻ cho mọi người về cái giống cây nào thì sẽ cần cái đất trồng như thế nào, kiểu là cần đất ẩm hơn hay là cần đất khô hơn, và làm sao để ra được cái loại đất như vậy dựa trên xoay mít nhà Ram. Nhà mình bán xoay mít mà mọi người. Giờ mình sẽ đi lấy cái bịch xoay mít đó để mình, ví dụ nha, cho xin bịch xoay mít kìa. Hello Hiếu. Sao mình khoai này? Ý là giữa một cái đống xoay mít đang xếp gọn gàng á, cái mình thấy có một bịch này nó nằm riêng, cái mình cũng đoán là nó bị lủng. Thì mấy cái bịch lủng như thế này á thì Choi sẽ không có bán cho mọi người đâu, mà sẽ giữ lại xài thôi. Trời ơi, quá mệt. Đáng lẽ là mình phải lấy xe đẩy hoặc là mình phải nhờ người khác chứ ta, tại sao mình phải tự làm? Mới thấy nhờ mà. Thì đây là những cái mà mình sẽ dùng để ví dụ cho mọi người ở trong cái phần tiếp theo nha. Giá thể phù hợp cho sen đá cần phải có 3 yếu tố, đó là thoát nước tốt, thoáng khí và không có mầm bệnh. Mình sẽ nói cụ thể về từng cái. Ở cái thoát nước tốt, mặc dù sen đá nó là một cái cây mọng nước, nhưng mà thực chất thì nó không có thích nước một xíu nào đó. Nó rất là nhạy cảm. Rễ của cây nếu mà ở trong môi trường nước quá lâu thì sẽ dễ bị ngập úng, sẽ bị thối rễ.
thì cái nào nó cũng cần cái rễ phải được thông thoáng hết. Còn về cái việc thoáng khí với lại không có mầm bệnh á, thì không chỉ riêng sen đá mà bất cứ cái cây trồng nào cũng sẽ như vậy thôi. Cây lúc nào cũng cần một cái đất trồng đủ thoáng để rễ có thể có không gian phát triển cũng như là hít thở. Mầm bệnh thì dĩ nhiên rồi, đâu có cây nào mà có bệnh mà có thể sống tốt đâu. Thường ở trong đất sẽ có những cái mầm bệnh dễ mắc như là bị tuyến trùng hoặc là bị nấm. Như ở đây là mình có để sẵn 2 cái hỗn hợp đất. Thì đây là cái hỗn hợp đất soil mix, còn cái này là cái đất trồng cây bình thường. Thì khi mà các bạn đổ nước vô thì sẽ thấy là cái đất soil mix này nó thoát nước rất là nhanh. Đây. Còn mình đổ nãy giờ mà cái này nó chưa thoát nước ra nữa, để mình đổ thêm miếng nữa. Đó, thì bây giờ nó mới bắt đầu chảy nước ra. Thì cái đất này nó rất là không thích hợp cho sen đá. Tại vì sen đá nó không có thích những cái loại đất thoát nước kém như thế này. Nó sẽ dễ làm cho cái bộ rễ của cây bị úng. Nói một cách đơn giản thì trong thành phần đất trồng sen đá sẽ có 2 cái loại nhóm đất chính. Đó là cái nhóm đất giữ nước cũng như là cái nhóm đất để thoát nước. Mấy cái loại mà mình sắp ví dụ sau đây thì nó chỉ là những cái mình hay dùng thôi. Thực chất thì cũng có nhiều loại đá khác. Với cái nhóm giữ nước thì mình sẽ hay dùng 2 loại, đó chính là Bed Mousse với lại Vermeer. Mình sẽ show cái đây, cái này là Bed Mousse. Nhìn nó sẽ hơi giống cái xơ dừa vụn một xíu, nhưng mà nó sẽ đỡ phải xử lý hơn là xơ dừa. Xơ dừa thì nó sẽ hay bị chát chát, nó không có tốt cho cây lắm. Nhưng mà vẫn dùng được nha, nhưng mà phải dùng xơ dừa đã xử lý rồi. Còn cái này là Vermeer. Mình khá là thích cái đất này, nó ngậm nước rất là tốt, nó cũng lấp la lấp lánh được, cũng đẹp. Mọi người cũng hay vô hỏi là xài cái gì mà lấp lánh quá. Ở cái phần mà nhóm thoát nước thì mình sẽ hay dùng đá perlite hay gọi là đá chân trâu với lại dùng permit. Không biết mọi người hay gọi cái này là cái gì ha. Mình ở đây thì mình gọi là permit, nhưng mà vẫn có nhiều chỗ gọi là pumice á. Mình thấy tên pumice thì dễ gọi hơn, nhưng mà tên đúng vẫn là phải là permit mới đúng nha. Permit thì khi mà mọi người trộn vào đất mọi người sẽ dùng cái loại nhỏ này nè. Đây, cái loại nhỏ như thế này sẽ thích hợp để trộn vào đất hơn. Ngoài ra thì nó cũng có những cái size khác, những cái size to hơn thì sẽ dùng để lót dưới đáy chậu. Những cái chậu mà quá lớn thì mình sẽ không có để full đất vào, rất là nặng, với lại nó cũng tốn giá thể nữa, thì mình sẽ lót bằng cái đá pumice này. Đây, cái này là pumice size để lót chậu. Thì là mọi người đã có sơ bộ về nhóm thoát nước cũng như là cái nhóm giữ nước của đất trồng sen đá rồi. Thì tới cái phần mà mình trộn đất như thế nào mình sẽ dễ hiểu hơn. Đây là cái đất soil mix của nhà Choi nè. Thì trong này có rất nhiều thành phần. Đây, tất cả thành phần với lại tỷ lệ trộn này kia mình đều để hết trên này. Nếu bạn muốn thì có thể mua đất về tự trộn cũng được. Ở Choi thì có bao nguyên là bao 6 kg như thế này, với lại cái bao chiết 1 kg. Nói chung nó là cái bao túi zip với mình không có ở đây để cho mọi người coi đâu. Thì hồi nãy mình đã có chia sẻ về cái thành phần giữ nước với lại cái thành phần thoát nước tốt. Thì rất là đơn giản, mọi người muốn cái đất của mọi người giữ nước tốt thì mọi người thêm cái thành phần đó vô, và ngược lại. Như đây là perlite, thì mọi người muốn cái đất của mọi người thoát nước tốt hơn thì mọi người bỏ perlite vô. Perlite hoặc là permit cũng được. Mình thì thích dùng perlite hơn tại vì nó nhẹ. Khi mà mọi người để những cái chậu mà bự bự đâu, đây, những cái chậu to to như là cái chậu AL đằng kia của mình đi, nếu mà mọi người để perlite nhiều thì nó cũng không có bị quá nặng. Còn mọi người muốn trồng những cái cây mà nó ưa ẩm hơn thì là xài Vermeer hoặc là xài Bed Mousse. Thật ra là mọi người cứ xài loại nào cũng không có nhất thiết là phải xài cái này hoặc cái kia, miễn là cái đá đó nó nằm ở trong cái nhóm nào là được rồi. Tụi nó đều tương đương nhau hết đó, chứ cũng không có sự khác biệt quá lớn đâu. Nếu mà mọi người muốn biết kỹ hơn về từng cái thành phần thì mọi người có thể ghé qua trang web của Choi Garden. Ở trên đó tụi mình có nhiều bài viết chia sẻ thì thông tin sẽ cụ thể hơn.